thì ba đã đi làm ăn xa, mẹ là chủ cả tối nào cũng tăng ca, nên những cuộc vui sẽ không bao giờ dừng lại đến khi cái ngày ông già nó bắn hà. Gọi nó là con trai cưng, chưa từng tự mình đứng vững hai chân, gọi là con trai. Có phải không muốn mua đâu, nhưng mà dịch này người ta đóng cửa rồi, quán cũng đây đóng cửa rồi. Anh đặt cho em, nhìn cả tuần nay rồi. Thế bây giờ nín không? Có nín không thì đặt. Có nín không thì để anh đặt. Nín. Nín chưa? Ngồi thẳng lên. Cười lên, ngẩng mặt nhìn đây em. Cười lên thì đi mua cho, cười lên anh đặt cho. Là thằng cháu đích tôn nói nghiệp tổ tông, ông bà chia ít vốn bây giờ lên cổ đông. Bước xuống xe có đàn em hộ tống, vào thẳng công ty lớn tay tao ký hợp đồng. It's a remix and I'm coming with that bow bow bow. Pretty bitch, I'm tryna hit her with that bow bow bow. Can't catch me slipping, I'ma up it when I bow bow bow. And bitches dance, I throw them bands and make them dance, nigga. I'm getting ripped tonight. R.I.P. that dandelion. The last one of the season. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh.
tôi đèn, người xài đèn đôi mình, một bầu trời rối ren. Và tao xuất phát từ trong bóng tối bước ra, người Việt Nam nắm màu vàng. Let me tell you all the story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money glow. But fuck that little mouse, cause I'm an albatross. Anh ơi em làm gì sai, sao anh nỡ buông câu dừng lại. Anh ơi em làm gì sai, sao anh yêu thêm người thứ hai. Em thương anh thật lòng đấy, sao anh không thương em thật lòng. Tình cảm đó anh coi là số không. Nếu em đã làm gì sai thì xin anh nói. Anh nói đi anh, sao cứ im lặng. Aseranai de, watashi wa yukkuri to kimi no kiyoku kara kieru kara. Yêu em nhiều, lòng này nhói đau. Thương em nhiều, càng tình biển sâu biển sâu. Và xin lỗi vì chẳng đến chúc phúc cho em. Vì ngày hôm nay em cưới rồi, vụn vỡ vết thương đau mãi trong tim. Người đàn ông may mắn ấy từ nay đã có em. Em ơi, hoa hồng thì màu đỏ, bầu trời thì màu xanh. Lại với anh nói nhỏ, chào em, vợ của anh.